Chào các bạn, mình đang đứng ở đây chính là khu vực cung điện nhà vua Sa Nạm Luang. Hôm nay chính là ngày hôm nay chính là ngày Father Day của Thái Lan. Ngày Father Day của Thái Lan chính là ngày sinh nhật của nhà vua. Và các bạn đang nhìn thấy rất là nhiều người xung quanh mình đều mặc đồ vàng, và ngay bản thân mình cũng sẽ mặc áo vàng để được vào khu vực này. Một chút nữa đây thì khoảng buổi tối sẽ có một cái nghi lễ của hoàng cung. Thì theo yêu cầu là không được quay phim chụp hình, thì mình không biết như thế nào, nhưng mà mình cũng sẽ cố gắng dành những hình ảnh đẹp để gửi đến các bạn. Các bạn thấy không ạ? Xung quanh chúng ta rất nhiều người đều mặc áo vàng. Vâng, cũng xin nói cho các bạn rõ hơn, ngày Father Day của Thái Lan cũng chính là ngày sinh nhật của vua Rama IX, tức là vua Bhumibol, vị vua đã qua đời của người dân Thái Lan, chứ không phải là vua Rama X như hiện tại. Các bạn đang thấy những cái hình ảnh này chính là những người dân đang đón vua từ hoàng cung đến chùa Wat Phra Keo để làm lễ.ไม่ว่าวันจันทร์ไปวันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่มีสิทธิ์หยุดงานเหมือนคนอื่นเขาเพราะว่าเรายังจนยังจนยังจน. Như các bạn đã thấy là từ rất là sớm, người Thái Lan, người dân Thái họ đã tụ tập tại khu vực Sa Nạm Luang, hoàng cung Thái Lan để đón vua của họ. Và trong ngày sinh nhật, và vị vua sẽ xuất phát từ hoàng cung để đi đến chùa Wat Phra Keo để làm lễ. Và những hình ảnh vừa rồi các bạn đã thấy là người dân Thái Lan họ đã đón vị vua từ rất sớm. Khi các bạn vào đây, các bạn phải xuất trình hộ chiếu nếu là người nước ngoài và ID card nếu là người Thái thì mới được vào trong khu vực làm lễ của nhà vua trong ngày hôm nay. Khu vực vừa rồi là chính là khu vực phát thức ăn miễn phí cho những người ở xa để đón nhà vua. Vua đang chuẩn bị tới, mình đâu có đi được đâu. Hình ảnh mà các bạn đang thấy đó chính là đoàn xe của vua Rama X đang tiến vào khu vực chùa Wat Phra Keo gần cung điện nhà vua để cầu phúc cho vua Rama IX nhân ngày sinh nhật của ngài. Vì lý do an ninh nên mình không thể đến gần hơn để ghi những hình ảnh này cho các bạn. Mong các bạn thông cảm. Và như các bạn đã thấy, tất cả những người dân Thái họ đều chờ đón nhà vua từ rất sớm. Và như hình ảnh mà mình đang ghi nhận thì các bạn đã thấy những người dân đều mặc áo vàng và đứng rất nghiêm túc để chào đón nhà vua của họ. Nếu các bạn yêu thích du lịch Thái Lan, hãy like, share, comment và đăng ký kênh của mình để theo dõi những video tiếp theo về Thái Lan các bạn nhé.
Xin cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Hẹn gặp lại các bạn ở những video khác. Xin cảm ơn.